Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trường đại học của tôi thật kỳ lạ. Không ai trốn học, không ai chơi game. Mọi người đều cố gắng hết sức để học. Tôi vẫn không hiểu tại sao. Cho đến khi nhận được tin nhắn, đừng là người đầu tiên đếm ngược. Nếu không bạn sẽ... Tôi tắt điện thoại nhưng không ngủ được. Bởi vì tôi rất có thể là người cuối cùng của học kỳ này. Tôi vốn không tin loại trò đùa này, nhưng sự xuất hiện của tin nhắn này khiến tôi phải liên tưởng những điều kỳ lạ tôi đã trải qua trước đây. Tôi lập tức mở máy tính, tìm kiếm thông tin của kỳ cuối cùng trước đó. Và trong khoảnh khắc đó, tôi đã khám phá ra một bí mật tuyệt vời. Học kỳ này vì tôi bị bắt nợp nên chuyển trường, nghỉ học 2 tháng. Sau khi trở lại trường học, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Tôi thức dậy mỗi sáng, phòng ngủ trống rỗng. Cả tầng này cũng không có ai. Tôi hỏi bạn cùng phòng trên, họ nói chỉ là dậy sớm đến nhà ăn cơm thôi. Tôi đã đặt báo thức lúc 7 giờ. Đồng hồ báo thức lúc 6 giờ vẫn chưa có, cho nên hôm đó tôi thức cả đêm. Tôi muốn xem họ đang làm gì. 5 giờ sáng, họ cẩn thận thay quần áo. Không có lựa chọn đặc biệt, sợ đánh thức tôi. 8 giờ tôi đến lớp học, đã sớm nửa tiếng rồi. Nhưng hàng ghế trước vẫn đầy người. Ngược lại, hàng cuối cùng phổ biến nhất trước đó, trống rỗng. Tôi không nói nhiều, im lặng đi đến hàng cuối cùng. Phòng học lớn này có sức chứa 200 người. Rõ ràng là chật kín người nhưng lại lạ thường. Ngoại trừ tiếng lật sách và viết chữ, không nghe thấy gì cả. Tôi gọi bạn học phía trước. Ăn gà không? Tự ăn đi, nếu trước đây là nghi ngờ, giờ thì tôi có thể chắc chắn. Tôi bị cô lập bởi tất cả các bạn học. Học kỳ trước tôi vẫn là người lớn tuổi nhất. Giáo viên và các bạn học đều rất thích tôi. Bất đắc dĩ phải nghỉ, chuyển trường. Tôi đã nghỉ ốm từ học kỳ mới. Mà là mọi thứ kỳ lạ. Từ ngày đầu tiên tôi trở về, họ không còn trông giống cũ nữa. Chắc có chuyện gì đó khủng khiếp đã xảy ra. Những ngày sau đó, họ càng học như điên. Hầu như không có hoạt động chơi bời nào. Bạn cùng phòng của tôi mỗi ngày học đến khuya. Buổi sáng còn chưa sáng thì đến trạm thư viện ngồi. Hình như họ còn có nhóm học tập. Các vấn đề thường được thảo luận sôi nổi. Nhưng những hành sáu này một khi tôi đi qua, họ sẽ dừng lại ngay lập tức, không ngoại lệ. Kỳ lạ quá, mọi người đều kỳ lạ quá. Tôi nhớ lại chi tiết những ngày này. Tìm thấy một vấn đề quan trọng. Tối hôm đó tôi về phòng ngủ, khác với bình thường là tôi không mở điện thoại, mà là mở sách ra chuẩn bị học tập. Chắc chắn rồi. Mấy ngày nay bạn cùng phòng coi tôi như không khí đã thay đổi. Chiếc gương nhỏ trên bàn tôi có thể thấy rõ ràng tôi đang học trên giường đối diện. Bạn cùng phòng, anh ta lén liếc nhìn tôi, rất lo lắng nhìn về phía hai người kia. Sau khi giao tiếp bằng mắt, họ cùng nhau rút điện thoại ra. Sau 10 phút, tòa nhà ký túc xá bị mất điện. Ngày hôm sau không có lớp học. Tôi quyết định đến thư viện học. Nhưng vừa học được 10 phút, bạn học bên cạnh tôi nói tôi lấy trộm đồng hồ của anh ta. Giáo viên hòa giải kiểm tra camera. Cùng nhau tìm đồng hồ. Thời gian cả buổi chiều lại hết rồi. Sau đó kính của tôi bị hỏng. Ghi chú của tôi bị mất. Tôi luôn ngồi ở hàng cuối cùng trong giờ học. Và marker dâu của giáo viên luôn bị hỏng. Tất cả những điều này khẳng định dự đoán của tôi. Họ không muốn tôi học. Tôi đã không học được gì trong nửa tháng qua. Mặc dù không biết tại sao, nhưng bây giờ tôi chỉ muốn nhanh chóng thi xong. Ra khỏi đây. Xin chào, tôi có thể thêm WeChat cho bạn không? Một cô gái xinh đẹp đứng trước mặt tôi. Đừng sợ, tôi lớn hơn anh 1 tuổi. Chị gái chú ý đến bạn đã lâu rồi. Muốn biết một chút, mặc dù tôi cảm thấy có gì đó không ổn, tôi vẫn thêm. Dù sao cũng có rất nhiều chuyện không đúng. Điều làm tôi không ngờ là WeChat đầu tiên chị gái gửi đến chỉ là một ảnh chụp màn hình trò chuyện nhóm lớp. Nhưng trong nhóm không có tôi. Nhưng chủ đề họ thảo luận lại là tôi. Dẫn đầu bởi lớp trưởng của chúng tôi. Mục tiêu đã trở lại lớp. Mặc dù anh ấy đã không đến lớp trong 3 tháng, nhưng anh ấy cũng là TP một vào năm ngoài. Vẫn là người dẫn đầu, mọi người không thể xem nhẹ. Phòng ngủ của chúng tôi mỗi ngày đều nhìn anh ta đây. Tài liệu học tập nội bộ mọi người đều nhìn thấy rồi phải không? Các nhóm học nhanh nhé. Mọi người cùng nhau cố gắng. Chúng ta sẽ an toàn ngay thôi, đừng nói với hắn. Ai nói đâu, ai muốn đợi năm sau bị đếm ngược đầu tiên. Nếu không có kẻ phản bội, vậy năm sau sẽ quyết định thế nào? Lịch sử trò chuyện của họ từ xưa đến nay. Cái lạnh hoàn toàn tấn công tôi. Tại sao họ muốn tôi về bị hạng 1 từ dưới lên? Tôi vội vàng đánh máy hỏi bạn là ai. Bạn nên hỏi chuyện gì đang xảy ra, thay vì hỏi tôi là ai. Nhưng sau này mặc kệ tôi gửi cái gì, người này không bao giờ trả lời tin nhắn của tôi nữa. Những ngày sau đó, tôi nằm trên giường cả ngày. Ngoài ăn cơm hầu như không xuống đất. 3 người bạn cùng phòng này của tôi hình như mỗi ngày có 2 người đến thư viện, một người khác học trong phòng ngủ, rồi ngày hôm sau lại đổi người khác ở lại. Thay phiên nhau nhìn tôi, tốt. Trước tiên tôi nhìn bạn cùng phòng bên dưới bức màn. Hắn mặc bộ đồ ngủ nhàu nát, tóc cũng không trải, cùng thâm mắt còn to hơn cả gấu trúc khổng lồ. Lúc này điện thoại nhận được tin nhắn, cố vấn bảo tôi đến văn phòng. Giáo viên, thầy tìm bạn đây rồi, ngồi đi. Tôi lịch sự gật đầu và ngồi đối diện với hướng dẫn viên. Không có gì, đó là trước đây bạn nghỉ phép. Bình thường điểm số hơi thấp. Khóa học còn lại cũng nhiều. Lời khuyên của các giáo viên là lần này bạn vẫn thi đi. Bổ sung khóa học. Học kỳ sau thi lại, anh ấy nghiêm túc nói với tôi, lại một mặt tha thiết nhìn tôi.
Thực ra là từ khi tôi sinh nghỉ anh ấy đã giúp tôi rất nhiều. Bố tôi luôn nói rằng con người đều tốt bụng như tên gọi của họ. Cố gắng học thêm một chút, kéo điểm số bình thường lên được không? Vậy bạn cố lên, giáo viên tin bạn, có khó khăn gì nói cho tôi biết. Khi tôi về phòng ngủ, bạn cùng phòng của tôi rốt cuộc vẫn không nhịn được hỏi tôi, bạn đi hẹn hò à? Không, thầy muốn tìm tôi, thầy gọi bạn làm gì? Thầy ấy bảo tôi thi lại, hắn đứng dậy, run rẩy, đôi mắt đỏ ngầu đầy sợ hãi. Bạn đồng ý rồi, tôi không đồng ý. Hắn thoáng thở ra, giải thích hắn chỉ là nghe nói còn thi lại khó khăn. Tôi giả vờ không quan tâm và gật đầu. Ngày cuối cùng đếm ngược cho kỳ thi cuối kỳ. Tôi nhận được rồi, tin nhắn văn bản khó hiểu này. Đừng là người hạng cuối cùng, nếu không bạn sẽ... Tin nhắn đứt quãng. Điều gì sẽ xảy ra với người hạng chót? Một nỗi sợ hãi kỳ lại chiếm lấy tôi. Sau đó là kỳ thi cuối kỳ, khi bài học cuối cùng kết thúc. Hầu như ai cũng phải hỏi, tôi thi thế nào rồi? Bạn cùng phòng của tôi thậm chí còn đề nghị ăn tối cùng nhau, còn chuẩn bị cho tôi một món quà nhỏ. Đó chính xác là cách họ đối xử với tôi, khác nhau. Sau đó đợi đến khi kết quả thi cuối kỳ được công bố, tôi không có gì bất ngờ. Xuất hiện ở dòng cuối cùng. Tiếp theo là một tin nhắn cực kỳ đáng sợ. Lời nguyền của trường học. Đếm ngược đầu tiên, biến mất, đếm ngược 10. Bình thường, tôi chắc chắn sẽ nghĩ đây chỉ là trò đùa của người nhàm chán. Nhưng bây giờ tôi biết đó không phải là một trò đùa. Từ bạn cùng phòng và bạn học của tôi bắt đầu cô lập khi không cho tôi học. Tôi đoán được rồi. Trong khi họ học như điên, lại không cho tôi học. Vậy mục tiêu là để tôi đứng cuối bảng xếp hạng. Có mục tiêu, động cơ là gì? Có nghĩa là tôi là người cuối cùng. Họ sẽ nhận được gì? Hoặc là điều gì sẽ xảy ra với tôi khi là người hạng chót? Cố gắng tìm kiếm bảng điểm trước đó, tìm thấy tên Lý Hân Di hạng chót đã biến mất. Tiếp theo là hạng chót của năm thứ 2, hạng chót của năm thứ 3, cuối cùng của năm thứ 4. Kết quả đều giống nhau, không tìm thấy những người này nữa. Điều đáng sợ hơn là hạng chót năm thứ 2, hóa ra là chị gái thêm tôi hôm đó. Cái lạnh dường như hoàn toàn tấn công tôi. Tôi lập tức đóng gói đồ đạc về nhà, nói với bố tôi, một cảnh sát. Nhưng sau khi bố về, nói cho tôi một sự thật kinh khủng hơn. Bố đã kiểm tra tin nhắn này của con rồi, không tìm thấy ai cả. Mấy bạn học của con, bố cũng kiểm tra rồi, bây giờ vẫn chưa tìm thấy. Nhìn tôi không thể tin được, lúc này tôi đột nhiên nhận được tin nhắn của nhân viên tư vấn. Nghe nói bạn bị ốm, xin nghỉ phép về nhà tôi xem. Rồi. Tôi vội vàng gửi tin nhắn nói không cần nữa. Không ngờ 2 tiếng sau, cố vấn xuất hiện trước cửa nhà tôi. Bố mẹ tự nhiên là nhiệt liệt hoan nghênh, chuẩn bị một bàn lớn các món ăn. Sau một vài lời, bố tôi đi thẳng vào vấn đề. Trường các bạn đúng là tà môn. Mấy đứa trẻ kia bây giờ vẫn chưa có tin tức gì. Chuyện này thực ra không liên quan nhiều đến trường chúng tôi. Họ đều mất tích sau khi về nhà nghỉ lễ. Chúng tôi cũng đang tìm kiếm manh mối. Thầy Lưu còn an ủi tôi, bảo tôi đừng sợ. Khi nào bạn về trường nói với giáo viên. Giáo viên hoàn toàn đảm bảo an toàn cho bạn. Ta vội vàng thấy trong lòng ấm áp. Nhưng lúc này điện thoại trong túi khiến tôi bị sốc. Đừng tin giáo viên của bạn. Tối hôm đó lúc 4:04 sáng, đồng hồ báo thức của tôi bỗng nhiên kêu. Nhưng tôi chưa bao giờ đặt báo thức. Theo sau là tất cả các loại tin nhắn chửi thề từ các nguồn không rõ. Chất tiệt thật. Ai bảo không học hành chăm chỉ, mày sẽ xuống địa ngục, mày là rác rưởi. Tôi run lên vì tức sợ, gọi cho công ty di động. Họ cũng không có cách nào, nói là tôi đã đắc tội với ai đó. Họ dùng thiết bị để gửi tin nhắn rác liên tục. Cuối cùng chỉ có thể mở chế độ máy bay, chặn tất cả tin nhắn. Thực ra tôi cũng không tin ma quỷ rắn thần. Tôi biết mục đích của kẻ xấu là gây hoảng sợ. Càng hoảng sợ càng hoang tưởng. Cho nên bây giờ chủ động tìm được 2 người của tôi chắc không dễ đâu. Một là chị gái, một là cố vấn. Sáng hôm sau thức dậy, tôi lại nhận được tin nhắn. Đếm ngược biến mất, 8. Sau đó là tin tức của chị gái nhắn, hợp tác không? Thời gian không còn nhiều, cho tôi một lý do tin chị. Chị biết hậu quả của việc đứng cuối. Tại sao còn thi đếm ngược? Tôi thấy trạng thái đang soạn. Sau một thời gian dài, bên kia cuối cùng cũng gửi tin nhắn. Bởi vì tôi cần tìm ra sự thật. Lời nguyền này bắt đầu từ năm ngoái. Bố mẹ tôi làm việc bên ngoài, không ai quan tâm đến tôi. Tôi ăn ngoài hàng ngày. Sau đó bạn học đưa tôi về nhà chơi. Thịt kho của bà nội nó rất ngon. Kể từ đó, hầu như ngày nào tôi cũng đến nhà cô ấy ăn cơm. Tôi cảm thấy như mình có một gia đình. Chị nói những thứ này làm gì? Sau này bạn học nhảy xuống sông rồi. Bởi vì bạn học của tôi mất tích. Bạn nói đúng. Bạn học đó là người đầu tiên trong trường này biến mất. Đếm ngược đầu tiên, nói thật đi, tôi không biết có nên tin cô ta không. Tất cả mọi thứ đếm ngược đang hiển thị là 4 ngày. Tôi đến trường làm thủ tục nghỉ phép chính thức. Dù sao cũng không ai biết khi nào thật sự đến. Chuyện gì sẽ xảy ra? Người hướng dẫn rất vui khi gặp tôi, nói phải mời tôi ăn một bữa. Lúc đó tôi chỉ nhớ, sau vài ly, tôi bất tỉnh. Khi tỉnh lại, trong một phòng thí nghiệm lớn, tôi thấy 3 người bị trói vào ghế. Chị gái quen thuộc nhất, lúc này đang bị người lạ làm nhục. Người đẹp nhỏ không phải rất có năng lực sao?
Cố tình xếp cuối trong kỳ thi, không phải muốn đến đây sao? Bạn tiếp tục kiểm tra đi. Tôi đã thấy, trong đám đông có một người quen thuộc. Cố vấn yêu cầu tôi viết và từ từ đến gần tôi. Bố bạn không thể không tìm thấy bạn. Giáo viên sẽ bảo vệ bạn. Vậy thầy sẽ làm gì chúng tôi? 3 người họ sẽ được đóng gói bán đi Myanmar. Bạn may mắn, vừa tình cờ được sánh đôi với một đại gia đang chờ phẫu thuật. Bạn đắt hơn cả 3 người họ bán cùng nhau. Vì vậy, không có lời nguyền nào cả. Đây là mua bán nội tạng, là buôn bán. Sinh viên biến mất trước đó cũng bị các người bán. Học dốt còn có giá trị gì? Tất cả các bạn đều thi lại. Tôi đã cho trò cơ hội. Đừng nói nhảm nữa. Không được, một người ở xa nói. Làm gián đoạn cuộc trò chuyện của chúng tôi. Có 6 người trong phòng thí nghiệm, 4 hướng dẫn viên và 2 người giống bác sĩ. Thật đấy, tất cả họ đều có một người dẫn đường như quỷ dữ. Giây tiếp theo, có tiếng súng ở cửa. Có khoảng một tá cảnh sát xông vào. Bây giờ tôi nhớ khi nhân viên tư vấn bị bắt đi, ánh mắt khó hiểu và không cam lòng như thế nào. Sau đó bố tôi nói nhân viên tư vấn không nói gì cả, đòi gặp tôi mới được. Tất nhiên là tôi muốn gặp. Phần hay nhất của mỗi câu chuyện không phải là lúc cuối cùng vạch trần sự thật sao? Cháu bắt đầu nghi ngờ tôi từ khi nào? Chắc là đang nhận được tin nhắn đó. Khi biết lời nguyền này, thầy nghĩ tôi sợ. Đó là tôi giả vờ. Lúc đầu tôi thấy chán, sau này cảm thấy có chút thú vị nên muốn đến chơi. Thầy nghĩ tôi sẽ thực sự xếp hạng chót. Tôi cố ý mà. Nói đi. Tôi đặt ghi chú được cài đặt trong vỏ điện thoại, ném lên bàn. Đó là màn hình này, khiến tôi nghi ngờ các người muốn bắt mồi. Làm theo ghi chú chắc chắn là lựa chọn tốt nhất. Nhưng làm thế nào để làm điều đó một cách lặng lẽ? Tất nhiên là trong kỳ thi, bởi vì khi thi sẽ lấy điện thoại di động đi. Và cố vấn là tốt nhất, dễ dàng truy cập vào điện thoại của mọi người. Tất nhiên, tất cả chỉ là suy đoán. Sự thật cuối cùng đợi người động thủ mới biết. Sao trò biết hôm nay tôi sẽ làm? Tôi không biết, nhưng tôi đoán các người sẽ rút tiền. Bởi vì nói chung, những người nhận được tin nhắn sẽ vô thức nghĩ rằng sẽ an toàn cho đến khi đếm ngược kết thúc. Nhưng tôi biết, đó chỉ là cách để làm tê liệt nạn nhân. Vì vậy, tôi đã cài đặt thiết bị định vị trên cơ thể mình trước. Nghe thế này, anh ta trông giống như một bệnh nhân hèn suyễn, thở hổn hển, đập bàn và hét lên. Hóa ra mày biết hết, tất cả các người đều giả vờ, tất cả đều là giả. Khi bị bắt đi, anh ta như bị điên, không ngừng gào thét là ma quỷ. Ngươi là ác quỷ. Tôi vẫn chưa hết lòng bước ra, gặp ánh mắt giận dữ của bố, lè lưỡi ra. Trên thực tế, tất cả các kỹ năng suy luận này đều học từ bố tôi. Ông ấy từng nói với tôi, sự xuất hiện của bất kỳ hiện tượng kỳ lạ nào chắc là để che giấu một sự thật khủng khiếp hơn.